Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Thì ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một đồ trang trí treo tường từ những tờ giấy màu thủ công và kết hợp với tấm bìa cắt tông. Mời các bạn sẽ đến với video chi tiết của mình. Để làm được đồ trang trí, ở đây là một thanh tấm bìa cắt tông đã được mình chuẩn bị. Mình đã cắt một cái điểm dài với kích thước ở đây là 4 cm nhân với 9 cm. Sau đấy ở đây sẽ là khoảng cách 31 cm và 2 cm cho chiều ngang. Sau khi đã chuẩn bị được thanh tấm bìa cắt tông thì ở đây mình sẽ sử dụng, ở đây là một tờ giấy màu có gam màu đen. Mình sẽ sử dụng tờ giấy màu đen này để tạo phần nền. Các bạn có thể thay thế bằng lớp sơn hoặc là bút màu. Để cho cái đồ trang trí của mình sẽ không làm mất thời gian thì mình sẽ sử dụng ở đây là tờ giấy màu có cùng gam màu. Đấy là gam màu đen nhé. Mình sẽ cho cái lớp keo lên trên tấm bìa cắt tông của mình. Sau đấy thì ở đây mình sẽ gắn cố định. Mình đã gắn cố định được một cái mẫu giấy có gam màu đen lên đây rồi. Ở đây thì mình sẽ tiến hành cho keo vào góc cạnh còn lại. Sau đấy thì mình sẽ đặt tới mẫu giấy màu đen. Sau khi đã gắn cố định và tạo được cái phần nền từ thanh tấm bìa cắt tông rồi, bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết làm những bông hoa. Sau khi mà đã chuẩn bị được rồi, để làm được bông hoa thì mình sẽ sử dụng gam màu hồng và với kích thước là 7 x 7 cm. Mình sẽ hướng dẫn các bạn để tạo thành một bông hoa 8 cánh. Đầu tiên thì mình sẽ gập chéo mẫu giấy của mình lại. Sau khi mà mình đã gập chéo được rồi, mình sẽ gập chéo lần thứ hai. Sau khi đã gập chéo lần thứ hai, mình sẽ mở sang hai bên cánh giấy. Tiếp tục mở sang một cánh giấy nhỏ hơn. Sau khi mà mình đã mở sang cánh giấy nhỏ hơn, mình sẽ dùng kéo và cắt đi phần dư ở phía bên trên của mẫu giấy. Và bây giờ thì mình sẽ sử dụng bút chì để phác họa hình cánh hoa. Ở đây thì bông hoa của mình sẽ có cánh hoa có hình dạng tròn như thế này. Theo đường bút chì, bây giờ chúng ta sẽ cắt tròn và đẹp mắt. Sau khi đã tạo được một bông hoa 8 cánh, mình sẽ sử dụng ở đây là một cái vật nhọn. Đấy là một que gỗ và đặt vào những cái mép cánh phía sau bông hoa để làm bông hoa của mình sẽ có một cái độ cong tự nhiên được đẹp mắt. Ở đây thì để hoàn thiện một bông hoa có kích thước lớn thì mình sẽ chuẩn bị những cánh hoa. Đấy là có 4 cánh hoa có cùng gam màu và có cùng kích thước đã được mình chuẩn bị sẵn rồi. Bây giờ thì đối với bông hoa đầu tiên mình sẽ cắt sâu vào điểm giữa và cắt bỏ đi một nửa cánh hoa. Mình sẽ cho keo lên nửa cánh hoa đã vừa cắt, sau đấy cố định lại. Như vậy thì mình đã tạo được một bông hoa 7 cánh. Với bông hoa thứ hai mình sẽ cắt đi 1,5 cánh hoa. Mình cũng cần cho keo lên nửa cánh hoa đã cắt để chúng ta sẽ ghép lại tạo thành một bông hoa 6 cánh. Đây sẽ là bông hoa thứ ba. Bông hoa thứ ba mình sẽ cắt đi 2,5 cánh hoa và mình sẽ giữ lại những cái cánh hoa này để chút nữa chúng ta sẽ tận dụng.